Cô gái này quỳ gối công khai, xin tiền học phí từ chàng trai trước mặt. Sau khi lấy được tiền, không những không cảm ơn mà còn không kiêng nể, tiếp tục vòi tiền. Tối 50.000, son 40.000, nói mua là mua, thậm chí còn bí mật bao nuôi trai trẻ. Cuối cùng vì tiền mà hãm hại chàng trai. Nhưng không ngờ rằng chàng trai này đã được tái sinh. Đây chẳng phải là Như Yên Đại Đế sao? Chẳng lẽ tôi đã tái sinh rồi? Nhà tôi nghèo, xin anh giúp đỡ tôi học đại học. Tôi biết nhà anh có tiền. Nhìn kìa, Liễu đại tiểu thư quỳ gối xin tiền Vương Tiểu Nghệ kìa. Tin tức này chắc chắn sẽ gây chấn động. Lúc này xung quanh Vương Tiểu Nghệ và Như Yên Đại Đế đã tụ tập đông đủ người hóng chuyện. Không có tiền thì không biết vay vốn sinh viên, làm thêm hay sao? Vương Tiểu Nghệ này, tôi biết anh mỗi ngày ăn uống tiêu tốn, chỉ cần bỏ ra một chút là đủ rồi. Tôi thực sự cần số tiền này để hoàn thành việc học. Tôi tiêu bao nhiêu là chuyện riêng của tôi. Cô dựa vào đâu mà muốn tôi đưa tiền cho cô? Vương Tiểu Nghệ này. Cha mẹ tôi mất cả rồi, ông nội bán kẹo hồ lô nuôi tôi lớn, xin anh hãy thương xót giúp tôi tiền học đại học. Thật sao? Ông nội cô bán ở đâu? Công ty nhà tôi có hàng nghìn nhân viên, tôi sẽ để họ đến mua hết được không? Cô có thể vừa kiếm tiền. Cô nghĩ tôi là trẻ con 3 tuổi sao? Thật sự nghĩ chỉ cần nói vài lời là lừa được tiền của tôi sao? Đừng mơ mộng viễn vông. Tôi không giúp cô được đâu. Cô tự nghĩ cách khác đi, có thể thử vay vốn sinh viên xem sao. Vương Tiểu Nghệ quay người định rời đi, nhưng bị bạn thân của Như Yên Đại Đế, Trương Tiểu Thiến chặn lại. Đứng lại đó cho tôi. Như Yên đáng thương như vậy, cha mẹ đều mất hết. Là do ông nội của cậu ấy một tay nuôi lớn, cậu giàu có như vậy, tài trợ cậu ấy đi học thì sao? Cha mẹ đều đã qua đời. Tôi sống cùng làng với Như Yên Đại Đế. Sao lại không biết chuyện này nhỉ? Cô gái này vì tiền mà thật sự liều mạng. Cha mẹ đều đã qua đời, đưa số hộ khẩu và giấy chứng tử ra đây xem nào. Tôi nhớ ngày nhập học cha mẹ cô ấy còn đến cơ mà, vì tiền mà nguyền rủa cả cha mẹ mình. Thật nghĩ ra được chuyện như thế. Bạn học Tiểu Nghệ bạn hiểu lầm rồi. Làm sao tôi có thể nguyền rủa cha mẹ mình chứ? Người đưa tôi đi học là chú và thím tôi. Nếu vậy cậu cứ trực tiếp xin tiền họ. Học xong đại học báo hiếu họ là được rồi. Chú và thím tôi đều mắc bệnh hiểm nghèo. Nếu không tôi cũng chẳng đến mức phải hạ mình như thế này đâu. Hạ mình hay không là do bản thân lựa chọn. Người khác có thể vừa học vừa làm. Tại sao cậu không thể, còn muốn không làm mà hưởng? Trương Tiểu Thiến thấy Vương Tiểu Nghệ nói đâu trùng đó. Liền chen vào, Vương Tiểu Nghệ, Như Yên không phải không muốn vừa học vừa làm. Nhưng như vậy vất vả lắm, hơn nữa tiền kiếm được cũng không nhiều. Cậu đem một nửa số tiền của mình ra là giải quyết được hết mà. Nói tới nói lui, chẳng phải là nhắm vào tiền của Vương Tiểu Nghệ sao? Chính xác, người ta đâu có lý do gì phải đưa tiền cho cô ấy một cách vô lý. Trương Tiểu Thiến, quan hệ của cậu với cô ấy tốt vậy, cậu đi tài trợ đi, tiền của tôi cũng là do cha mẹ cực khổ kiếm được, cô ấy không có tiền thì liên quan gì đến tôi. Vương Tiểu Nghệ, nhà cậu nhiều tiền như vậy, bỏ ra làm việc tốt không được à? Ngay cả ăn xin bên đường cậu còn cho 10.000. Tại sao không thể cho Như Yên được? Ăn xin là cụt chân, cậu chặt chân mình tặng cho họ đi. Tôi cho cậu 10.000 mỗi tháng. 10.000, cậu đúng là ngụy biện. Trương Tiểu Thiến, cậu bị bệnh à? Chưa uống thuốc sao? Đi xin người khác tài trợ mà cái thái độ thế à? Đây là ở trường học, ra ngoài xã hội dễ bị đánh lắm đấy. Chà, nghe Vương đại ca nói mà không hiểu sao, thấy sảng khoái ghê. Đàn ông sao mà nhỏ nhen thế, tôi nhìn thấu cậu rồi. Phi, được rồi Tiểu Thiến, đừng nói nữa, Vương Tiểu Nghệ xin cậu tài trợ tôi đi. Tôi có thể ngủ với cậu, làm gì cũng được. Nuôi tôi đi, giọng của Như Yên Đại Đế rất nhỏ. Nhưng giọng của Vương Tiểu Nghệ lại rất to, đám người hóng chuyện lập tức mất sáng rỡ cả một vùng. Chà, dâu có đúng là có thể muốn làm gì thì làm. Hoa khô lốc. Muốn bé lên giường lúc nào cũng được. Ghen tị ghê, nghe bọn họ nói cả buổi. Rõ là muốn biến Vương Tổng thành kẻ ngốc mà lợi dụng. Bây giờ đưa ra trao đổi ngang giá thì lại thấy có chút thành ý. Sớm nói thẳng là bán thân đi. Lòng vòng nãy giờ. Mở miệng ra là muốn xin tiền. Người ta chỉ cãi nhau thôi. Chẳng qua chỉ là 2 câu, thật ghen tị. Ha ha ha, nghe lời bàn tán của các bạn xung quanh. Mặt Như Yên Đại Đế đỏ bừng cả một vùng. Chỉ muốn tìm chỗ nào đó chui vào. Vương Tiểu Nghệ, không ngờ loại người không biết xấu hổ này lại có thể biết ngượng. Cậu bèn phớt lờ cả hai quay thẳng về ký túc xá. Chiều hôm đó bạn thân của Vương Tiểu Nghệ là Tần Mẫn đột nhiên đến ký túc xá một cách thần bí. Tiểu Nghệ, Như Yên Đại Đế sắp ra tay với cậu rồi. Ra tay gì cơ? Tôi thấy cô ta nói chuyện với Trương Tiểu Thiến rất lâu, chắc chắn là nhắm vào cậu. Hai người đó rốt cuộc muốn làm gì đây? Tầm 4 giờ chiều,
Vương Tiểu Nghệ chuẩn bị về nhà thì Như Yên Đại Đế và Trương Tiểu Thiến lại bước tới. Bạn Tiểu Nghệ, tôi xin lỗi vì những lời tôi đã nói sáng nay. Cậu đừng giận nữa được không? Hoàn cảnh gia đình tôi thực sự rất khó khăn. Tôi lại rất muốn đi học, nên mới đưa ra yêu cầu ngớ ngẩn như vậy. Tôi cứ nghĩ cậu có nhiều tiền sẽ đồng ý giúp tôi. Còn cậu là đàn ông mà nói chuyện chẳng nể nang ai cả. Trước mặt bao nhiêu bạn bè khiến Như Yên không biết giấu mặt vào đâu. May mà sắp vào đại học rồi. Nếu không thì làm sao Như Yên tiếp tục đi học được. Tôi nghĩ cậu nên xin lỗi Như Yên đi. Cậu uống nhầm thuốc à? Cậu bắt tôi xin lỗi cô ấy, không thì sao? Đàn ông mà chút độ lượng cũng không có à? Như Yên là con gái, cậu không thấy điều đó là nên sao? Ha ha, Trương Tiểu Thiến, chắc đầu óc cậu có vấn đề lớn rồi. Cô ấy chẳng nói chẳng rằng, quỳ trước mặt tôi, đẩy tôi vào thế khó. Đã từng nghĩ đến cảm nhận của tôi chưa? Và tôi nói lần cuối, từ giờ hai người tránh xa tôi ra. Đừng nghĩ đến việc ngủ với tôi nữa, không tự trọng như vậy, bản thiếu gia không thèm, dù cho không cũng không nhận, nhưng với tính cách và suy nghĩ như của cô, chắc kiếm tiền bằng cách đó lại hợp. Có không ít đại gia thích mấy người trẻ trung thế này, thành tựu còn cao hơn. Tôi thề, Như Yến Đại Đế. Có thể người khác nuông chiều cô, nhưng với tôi thì không. Cô thử động tay lần nữa xem nào, bạn Vương Tiểu Nghệ. Tôi biết cậu sẽ không dễ dàng tha thứ tôi. Nếu đánh tôi mà cậu vui, tôi sẵn sàng để cậu đánh. Như Yên đừng làm vậy, đây là lỗi của tôi. Tôi nghèo, tôi không có khả năng, tôi không có tiền đi học. Tôi lỗ mãng, khiến Vương Tiểu giận. Cậu đừng bận tâm đến tôi nữa. Tự tôi sẽ giải quyết, quay xong chưa? Nếu còn chưa đủ để dựng chuyện, muốn tôi diễn lại à? Cậu đang nói gì vậy? Tôi nghe không hiểu, chỉ có vậy thôi à? Cậu lo nhiều làm gì? Đánh người thì phải đòi tiền, Như Yên báo cảnh sát đi. Hai người này, một bên khóc, một bên cười. Kiếp trước, Như Yên Đại Đế và Trương Tiểu Thiến đã rất thân thiết. Điều kiện gia đình của Trương Tiểu Thiến chỉ ở mức trung bình, nhưng lúc đi học lại tiêu xài hoang phí. Rõ ràng hai người này từ lâu đã âm mưu bày Vương Tiểu Nghệ, bỏ đi, nói thì làm luôn. Trương Tiểu Thiến giật lấy điện thoại định gọi, nhưng phát hiện trên màn hình đang ghi âm. Vương Tiểu Nghệ, cậu thật thâm hiểm. Không ngờ cậu tính toán đến vậy. Tôi không dám nhận, so với hai người thì tôi còn kém xa. Đăng lên TikTok, tôi thua rồi, Tiểu Kiến, cậu đừng manh động, chiếc điện thoại này rất đắt, phải mấy vạn tệ đấy. Xem ra vẫn có người hiểu biết. Một cái tát lắm thì được 1 vạn. Còn chiếc điện thoại này, 1 tuổi cũng không chỉ 1 vạn đâu. Có mấy ý định vớ vẩn như thế này, chẳng bằng ra ngoài tìm ông anh nào. Mấy ông anh kín đáo cho tiền, còn có gói tháng. Hai người cùng đi, biết đâu kiếm được nhiều hơn. Lại còn dây dưa với tôi, hậu quả không phải thứ các người tưởng tượng được đâu. Hai người kia thấy Vương Tiểu Nghệ đi xa, liền quay đầu thì thầm với nhau. Vương Tiểu Nghệ biết họ sẽ không dễ dàng bỏ qua. Kiếp trước những chuyện điên rồ họ làm, kiếp này em rằng sẽ lặp lại. Xem ra đã đến lúc tìm cơ hội vạch trần cô gái này trước mặt mọi người. Bắt cô ấy quỳ xin học phí từ anh chàng kia. Lấy được tiền không những không cảm ơn, mà còn ngày càng quá đáng với tiền 50.000. Săn 40.000, nói mua là mua, con lén bao nuôi một chàng trai trẻ. Cuối cùng để vòi tiền, thậm chí cô ta mưu hại anh chàng kia. Thật không ngờ chàng trai đó đã tái sinh. Ba mẹ, con về rồi đây. Tiểu Nghệ, mẹ đang bàn với ba con chuyện con vào đại học đây. Nhóc con thi cũng tốt làm đấy. Khai giảng, bà sẽ tặng con phong bao 888 vạn. Ba mẹ, chuyện nhập học cứ để sau, giờ con muốn thuê một vệ sĩ. Nhóc con, sao đột nhiên lại muốn thuê vệ sĩ thế? Không có gì đâu, con nghĩ công ty chúng ta sắp lên sàn rồi, chắc chắn sẽ nổi tiếng. Lỡ có người dám có ý định xấu với con thì sao? Xã hội này làm gì có nhiều tội phạm như thế, mới trưởng thành mà thôi. Được rồi, tự con sắp xếp đi, báo cho phòng tài vụ một tiếng nhé. Vương Tiểu Nghệ tiêu tiền, gia đình không bao giờ can thiệp. Kiếp trước dù mỗi tháng có thêm nhiều chi phí, ba mẹ cậu cũng cho, đến khi Vương Tiểu Nghệ gặp chuyện, họ mới biết chuyện gì đã xảy ra, chuyện này phải làm cho thật đẹp. Không thể để ba mẹ lo lắng vì mình. Tối hôm đó, Vương Tiểu Nghệ chuẩn bị đi ngủ. Thì điện thoại của bạn thân gọi đến. Tiểu Nghệ, cậu gặp rắc rối rồi. Cậu bị dính vào diễn đàn của trường. Như Yên Đại Đế và Trương Tiểu Kiến lại làm mấy chuyện bẩn thỉu đó. Để tôi xem thử có chuyện gì. Mở diễn đàn trường ra, phát hiện có một tiêu đề rất nổi bật. Vương Tiểu Nghệ, thế hệ thứ 2 giàu có chơi đùa tình cảm của lớp trường. Sắp lên đại học mà từ chối hỗ trợ, để 3 năm qua chỉ ngủ cùng. Hơn nữa, nó còn được ghim lên lại đầu một lần nữa nước bẩn lại đổ lên đầu tôi. Vương Tiểu Nghệ lập tức gọi điện cho quản trị viên diễn đàn, cũng chính là thầy giáo quản lý đồ đạc của trường. Anh làm gì vậy?
Tiểu Nghệ có chuyện gì thế? Mở máy tính ra xem trên diễn đàn của trường đi. Từ đầu dây bên kia vang lên vài câu chửi bới. Thằng nào trộm tài khoản và mật khẩu của tôi? Đợi chút, tôi xóa bài ngay, không cần xóa. Làm vậy khác nào nhận mình có tật giật mình. Bọn họ chỉ mong tôi lợi dụng quan hệ để xóa bài, rồi làm lớn chuyện hơn thôi. Kiểm tra xem ai trộm tài khoản đi. Nhân tiện, tìm hiểu cách xử lý trách nhiệm trong trường hợp này. Diễn đàn là một phần quan trọng của mạng nội bộ trường mình. Ảnh hưởng nhỏ thì có thể chỉ bị phê bình. Nhưng nếu lớn thì sẽ bị ghi vào hồ sơ. Cậu yên tâm, trường sẽ không bỏ qua người liên quan đâu. Cúp máy xong, Vương Tiểu Nghệ chăm chú đọc bài viết. Bài viết nói rằng Như Yên đã làm bạn giường của Vương Tiểu Nghệ từ năm nhất đại học. Khi biết anh là cậu ấm nhà giàu thì cảm thấy áp lực. Đã từng muốn chia tay, nhưng vì dây dưa không dứt mà ép buộc anh suốt 3 năm. Nhưng lâu ngày lại nảy sinh tình cảm. Như Yên nhận ra mình đã yêu không thể rút ra được. 3 năm sau, Vương Tiểu Nghệ chuyển sang yêu người khác và đá cô ấy vì gia cảnh nghèo. Như Yên không có tiền đóng học phí, cô ấy đã quỳ gối cầu xin Vương Tiểu Nghệ hỗ trợ. Kết quả là không những bị từ chối, mà còn bị xúc phạm là kẻ hèn hạ bản thân. Sau đó còn bị anh ta đánh trọng thương, đòi Vương Tiểu Nghệ bồi thường 1 triệu phí chữa trị và 1,5 triệu tổn thất tinh thần. Mấy dòng này làm tôi suýt tin thật. Thật là kiểu bám dai như đỉa đói. Chẳng bao lâu sau bình luận bên dưới, bài viết bắt đầu tràn lan. Hóa ra là chuyện này, Vương thiếu gia đúng là không ra gì. Mới cấp 3 đã ngủ, thật sự quá phê luôn. Bình luận trên bị gì à? Như Yên đã bị ức hiếp đến thế này. Không nói lời tích cực thì thôi, còn nói toàn lời tục tĩu. Vương Tiểu Nghệ ra đây giải thích đi. Có tiền thì hay à, đối xử với Như Yên thế này sao? Chuyện chưa được xác thực. Các người công kích thế này chỉ bị kẻ xấu lợi dụng thôi. Chúng ta hãy chờ nhà trường lên tiếng đi. Diễn đàn đa phần là chỉ trích nặng nề. Cũng có một số ít người đứng về phía Vương Tiểu Nghệ, nhưng trước cái gọi là chính nghĩa thì họ lại trở nên yếu ớt. Anh Lô cảnh sát đúng không? Tôi muốn tố cáo ai đó vu khống bôi nhọ tôi. Tiểu Nghệ, có người gọi đến nói con đã ngủ với một nữ sinh cấp 3. Sau đó còn bỏ rơi người ta, nói mẹ nghe chuyện là sao? Mẹ à, mẹ nghĩ con là người tô tiện thế sao? Công ty đang chuẩn bị lên sàn chứng khoán. Dù chỉ là tin đồn, cũng không thể để xảy ra chuyện tiêu cực này. Nếu không phải sự thật thì cô ta muốn gì chứ? Muốn tiền thì cứ cho một ít. Đừng để nó làm loạn nữa. Ba, loại người đó là sói đói không bao giờ no, khiến nó càng ngày càng tham lam, cả đời này sẽ không thoát được. Nghiêm trọng như vậy sao? Vâng ba, công ty sắp niêm yết rồi, hãy giải quyết hết những chuyện này trong vòng 1 tháng. Ba tìm ai giúp con nhé. Không cần đâu, con tự giải quyết được mà, 1 tháng là đủ rồi. Chiều hôm đó, Vương Tiểu Nghệ tới đồn cảnh sát ghi lời khai, viết tên và số điện thoại của vài nhân chứng, rồi rời đi. Lúc ra cửa, vừa hay gặp Như Yên Đại Đế và Trương Tiểu Thiến. Vương Tiểu Nghệ cười không nói gì, chờ xem bọn họ làm thế nào. Vương Tiểu Nghệ sao cậu bình tĩnh thế, trải qua nhiều sóng gió rồi. Chuyện này có là gì đâu, Tiểu Nghệ, cậu muốn chuyện này cứ kéo dài mãi sao? Chúng ta bên nhau 3 năm rồi. Tình cảm 3 năm lại không đáng gì như vậy sao? Như Yên Đại Đế, cậu là diễn viên à? Tôi không ghi âm đâu, không cần phải diễn kịch đâu. Tiểu Nghệ, tôi luôn nghe theo cậu từ lời nói đến hành động. Tôi đều làm theo ý cậu. Cậu muốn bỏ tôi thì thôi đi. Nhưng tại sao phải sỉ nhục và hủy hoại tôi? Tôi làm gì chưa đủ tốt sao? Đúng là bỏ cái bay lên trời đội nón rồi. Cậu muốn chơi tôi đến cùng hả? Xem ai sẽ cười cuối cùng đi. Như Yên Đại Đế cứ tiếp tục diễn đi. Tôi không muốn phí thời gian với cậu nữa. Vương Tiểu Nghệ vừa định rời đi, không ngờ Như Yên Đại Đế lại quỳ xuống, ôm lấy chân cậu ấy, khiến Vương Tiểu Nghệ bất ngờ. Tiểu Nghệ, tôi thật sự rất thích cậu. Cậu đừng rời bỏ tôi mà. Tôi sẵn sàng làm trâu làm ngựa cho cậu. Cậu muốn sỉ nhục tôi thế nào cũng được, tôi đều chịu hết. Nếu tôi cứ rút chân đi, nhất định sẽ bị họ gán cho tội danh bạo lực ép buộc. Trương Tiểu Thiến chắc chắn đang quay phim. Cảnh sát ơi, các anh ra đây đi. Các người định làm gì? Tất cả qua đây hết, vào đồn cảnh sát. Như Yên Đại Đế khóc suốt. Trương Tiểu Thiến tức giận tố cáo Vương Tiểu Nghệ. Nữ cảnh sát bên cạnh nhìn Vương Tiểu Nghệ như muốn xé nát cậu ấy. Thưa cảnh sát, tôi đề nghị giải tán trước. Còn về lời bọn họ nói tôi phủ nhận, nhưng hiện giờ tôi không có đủ bằng chứng. Sau khi Như Yên Đại Đế và Trương Tiểu Thiến rời đi, cảnh sát Lý gọi Vương Tiểu Nghệ lại. Này cậu đứng lại. Tôi nói cho cậu biết,
Cậu nói xem sao lại nhẫn tâm bỏ rơi người ta như thế. Ở độ tuổi ngây thơ, tình yêu trong sáng như vậy, nếu hai người có thể đi đến cùng, nhất định sẽ hạnh phúc cả đời. Xin lỗi thưa cô cảnh sát, tôi nghĩ tôi phải đi rồi, cậu không thể đi, chuyện này không rõ ràng thì không được. Cô cảnh sát, tôi có nghĩa vụ phải nói rõ chuyện này ngay bây giờ sao? Hơn nữa cô cứ nghe gió là mưa. Xem phim hẳn nhiều quá rồi đấy. Vương Tiểu Nghệ không muốn phí lời, liền xoay người rời đi. Về đến nhà, Vương Tiểu Nghệ bắt đầu hối thúc thầy tạp vụ. Thầy ơi, tình hình điều tra thế nào rồi? Tôi cũng đang sốt ruột đây. Xem nội dung bài đăng, toàn là câu từ trôi chảy, như sắp thi nghiên cứu sinh. Tôi không còn nhiều thời gian, phải giải quyết xong trong 10 ngày. Đến lúc đó tôi mời thầy bữa tiệc lớn. Khoan đã, không cần 10 ngày. Tìm ra rồi, thầy tạp vụ đã kiểm tra camera, trong 2 ngày xem xét toàn bộ các đoạn ghi hình. Cuối cùng đã ghép được 4 cảnh quay. Xác định được người đánh cắp tài khoản. Không ai khác chính là Trương Tiểu Thiến. Cô ta lén lút xuất hiện vào ban đêm. Không ngờ rằng ký túc xá nữ bên cạnh có bạn cùng lớp, muốn giám sát đồ lót, nên đã lắp camera ra bí mật, tình cờ ghi lại được cảnh cô ta vào phòng thầy tạp vụ. Có bằng chứng quay lại, chuyện này dễ xử lý rồi. Vương Tiểu Nghệ gọi điện liên lạc Trương Tiểu Thiến, hẹn gặp cô ta vào ngày mai. Bạn học Trương Tiểu Thiến, cô cũng không muốn chuyện của mình bị người khác biết, đúng không? Để đòi tiền học phí từ người đàn ông này. Nhưng sau khi lấy được tiền, cô ta không hề cảm ơn mà còn trắng trợn đòi thêm. Túi 50.000, son môi 40.000, nói mua là mua, thậm chí còn bao nuôi một chàng trai trẻ. Cuối cùng vì muốn có thêm tiền, cô ta hãm hại người đàn ông đó. Điều bất ngờ là, người đàn ông này đã trọng sinh. Sáng hôm sau, Vương Tiểu Nghệ đã đợi sẵn. Trễ 2 tiếng đồng hồ, Vương Tiểu Thiến mới xuất hiện, chậm rãi bước tới. Anh đã suy nghĩ kỹ chưa? Phải chịu trách nhiệm với Như Yên. Anh ta đã hứa cho em bao nhiêu tiền, thì tôi sẽ cho em gấp đôi. Em đang nói gì vậy? Vương Tiểu Thiến đưa điện thoại qua, cũng vạch túi áo ra. Yên tâm đi, tôi không ghi âm đâu. Như Yên là bạn thân của tôi không thể để em bắt nạt. Đây là tấm chi phiếu 500.000. 500.000 là một khái niệm gì chứ? Ở thành phố này cũng đủ mua được một căn nhà. Cuối cùng Vương Tiểu Thiến bắt đầu dao động. Thực ra tôi cũng thấy Như Yên có phần sai. Tôi từng khuyên cô ấy đừng làm lớn chuyện, đừng đăng lên diễn đàn. Tôi sẽ thêm 500.000 nữa, tổng cộng là 1 triệu. Nghe đến 1 triệu, mắt Vương Tiểu Thiến như muốn rớt ra ngoài. Cô ta lập tức trở nên lúng túng. Anh muốn tôi làm gì? Rất đơn giản. Nói thật mọi chuyện, cứ nói thẳng ra là được. Được, tôi đồng ý với anh. Cuối cùng đến thời điểm thu lưới, quả nhiên sức mạnh của tiền bạc không thể xem thường. Chỉ trong nửa ngày, Vương Tiểu Thiến đã khai hết trên diễn đàn. Cô ta viết rằng mình không biết rõ sự việc, bị Như Yên dẫn dắt, và Như Yên hoàn toàn bịa đặt để đe dọa anh ta lấy tiền. Câu chuyện bất ngờ có bước ngoặt. Trước khi bài viết hạ nhiệt, một làn sóng dư luận mới lại đến. Quản trị viên của diễn đàn liên kết 2 bài viết lại với nhau. Ngay lập tức bài viết trở nên sôi nổi. Có người vào bài viết mắng chửi Vương Tiểu Thiến. Một lát sau Vương Tiểu Thiến tức quá viết: tôi biết cô là Như Yên, dám làm sao không dám nhận. Tôi đã nhìn lầm cô rồi, từ hôm nay cô không còn là bạn thân của tôi nữa. Như Yên càng lợi hại hơn. Không cãi được trên mạng, cô hẹn gặp trực tiếp ngoài đời để giải quyết. Người qua đường Tần Minh quay lại cảnh 2 người cãi nhau. Không nghe rõ họ nói gì, nhưng thấy Như Yên thì tay chân khô khoáng. Trong khi Vương Tiểu Thiến cực kỳ điềm tĩnh. Có lẽ nhờ có một chuyện, khí chất của cô ta bỗng nhiên tăng vọt. Tiểu Lý, mấy ngày này hãy cho người theo dõi kỹ Như Yên đại đế. Tôi muốn xem hắn định làm trò gì đây. Quả nhiên sau 2 ngày theo dõi, con chó con nhỏ đó đã xuất hiện. Vương Tiểu Nghệ nghĩ đến việc Như Yên đại đế bị chuyện bịa ngủ 3 năm, liệu người đó có phải là con chó con nhỏ này không? Nghĩ đến đây lòng Vương Tiểu Nghệ bỗng thấy buồn nôn. May là cả 2 chuyện đều không bị hắn dụ dỗ. Đúng lúc này điện thoại bỗng reo lên. Vừa nhấc máy lên, đã nhận ra đó là nữ cảnh sát lần trước. Sao vụ đó không thể tiến triển gì vậy? Cảnh sát đồng chí hãy vào diễn đàn trường tôi mà xem. Cả trường đang rầm rộ lên đấy. Nói xong Vương Tiểu Nghệ cúp máy, sau đó gọi vệ sĩ mới đến. Lát nữa, anh giả làm người qua đường cùng tôi diễn một màn kịch. Chờ tôi bị bắt vào rồi hãy hành động. Cậu chủ, như vậy nguy hiểm lắm. Chẳng may chúng liều mạng thì cậu gặp nguy hiểm đấy. Không sao, cứ làm theo lời tôi đi. Chuẩn bị xong xuôi, Vương Tiểu Nghệ ra ngoài đi dạo trung tâm thương mại. Dạo xong lúc đi qua một con hẻm nhỏ, 2 người từ phía sau lao tới, chùm bao lên đầu dùng dao uy hiếp. Đừng động đậy, cử động là đâm đấy. Vương Tiểu Nghệ bình thản hợp tác, hoàn toàn để chúng thực hiện vụ bắt cóc. Vẫn là cái kho cũ nát từ kiếp trước. Sau khi gỡ bao tải ra, Như Yên đại đế cuối cùng cũng lộ diện. Gương mặt hắn lúc này mèo mó, khuấy miệng gần như nhét lên tận trời. Vương Tiểu Nghệ muốn tiền mà không đưa,
phải chịu khổ thế này. Như Yên đại đế, gan mày to thật, trẻ thế mà đã chơi trò bắt cóc. Mày biết bị phạt bao nhiêu năm không? Ha ha ha, lấy được tiền chuộc là chúng ta vượt biên. Không ai tìm được đâu giờ gọi ngay cho người nhà đi. 3 triệu, không thiếu một xu, con chó con nhỏ lấy điện thoại Vương Tiểu Nghệ ra gọi. Nhưng trong danh bạ chỉ có số lưu là mẹ, thực ra là số của nữ cảnh sát kia. Hello, bà là mẹ Vương Tiểu Nghệ à? Vương Tiểu Nghệ bị tôi bắt rồi, 3 triệu không thiếu một xu, mang tới đây. Không thì đến nhận xác hắn nhé. Đầu dây bên kia Văn Yến im lặng một lúc. Vương Tiểu Nghệ rất tin vào khả năng phá án của cảnh sát. Kết quả không làm cậu thất vọng, tôi sẽ mang tiền, đừng làm hại nó. Trong lúc đó Vương Tiểu Nghệ đã dùng dao nhỏ cắt dây. Chuẩn bị từ trước, cánh cửa kho bất ngờ bị đá bật tung. Vệ sĩ của Vương Tiểu Nghệ xông vào, con chó con nhỏ lập tức lùi lại, định bắt Vương Tiểu Nghệ làm con tin, nhưng Vương Tiểu Nghệ vớ viên gạch dưới đất đập thẳng vào đầu hắn. Con chó con nhỏ không chịu nổi, ngã gục ngay lập tức. Như Yên đại đế bị tình huống bất ngờ làm cho sợ hãi, hoang mang. Vương Tiểu Nghệ, làm sao mày biết tao định bắt cóc mày? Vương Tiểu Nghệ cầm viên gạch bước tới gần cười lạnh. Cười gì, mày định làm gì tao? Tôi phạm lỗi sẽ có cảnh sát xử lý. Các anh không thể tổn thương tôi, cũng không thể tổn thương họ. Các anh là bọn bắt cóc, tôi là Tiểu Nghệ. Nghe qua chưa? Phòng vệ chính đáng. Một viên gạch bổ xuống, Như Yên đại đế mất 2 cái răng cửa. Trên mặt còn để lại vết sẹo sâu. Sau đó Vương Tiểu Nghệ để vệ sĩ rời đi. Anh ta gọi điện cho nữ cảnh sát, đừng tổn thương Tiểu Nghệ. Tôi đang gom tiền đây. Tiểu Nghệ nói, nếu cô nói vậy sớm thì tôi đã lên thiên đường rồi. Vương Tiểu Nghệ, anh không sao chứ? Nhà kho bỏ hoang ở phía đông thành, hãy dẫn người đến đây. Cuối cùng cảnh sát đến bắt 2 người đưa về đồn. Kết quả là Như Yên đại đế bị hủy dung. Chó con bị chấn động não trung bình. Cơn phản kích của Vương Tiểu Nghệ được coi là phòng vệ chính đáng. 2 người kia sẽ phải đối mặt với tù tội. Ngày hôm sau, Vương Tiểu Nghệ đến đồn cảnh sát tố cáo. Đồng chí cảnh sát, tôi muốn kiện vì bị tống tiền. Ai? Như Yên đại đế à? Đừng lo, chúng tôi sẽ gộp cả tội danh mà xử. Không phải là Trương Tiểu Thiến, bạn thân của Như Yên đại đế, lần trước cô ta diễn cùng Như Yên đại đế. Cô ta tống tiền tôi 1 triệu. Cảnh sát liên lạc với Trương Tiểu Thiến. Lúc đó cô ta vẫn đang đi nghỉ ở ngoài tỉnh. Cảnh sát rất thông minh, không đề cập chuyện tống tiền, chỉ nói cần cô ta phối hợp viết lời khai cho Như Yên đại đế. 1 tuần sau cô ta mới về. Cô ta đang rất đắc ý. Còn Vương Tiểu Nghệ thì cười tươi, tiền này cô tiêu thoải mái. Trương Tiểu Thiến sững lại, anh ta tố cáo cô tống tiền. Mời cô phối hợp điều tra. Trương Tiểu Thiến nghe xong suýt nhảy dựng. Tôi không tống tiền. Là anh ta tự nguyện cho tôi. Cô nghĩ sẽ có người cho không 1 triệu sao? Nếu có tại sao còn lên kế hoạch hãm hại tôi? Vương Tiểu Nghệ, đừng vu oan cho tôi. Cô ta nổi đoá côn đồ nhưng nhanh chóng bị khống chế. Vương Tiểu Nghệ đưa ra bằng chứng, bao gồm sách ghi âm nội dung trên diễn đàn. Ban đầu Trương Tiểu Thiến không thừa nhận, nhưng khi thấy đoạn ghi hình thì cô ta cúi đầu nhận tội. Điều thú vị là sau khi Như Yên đại đế tỉnh lại, 2 người vốn thân như keo sơn bắt đầu tố nhau liên tục. Cuối cùng, Như Yên đại đế và chó con vì tội bắt cóc tống tiền, vu khống, bị phạt 10 năm tù và phải nộp phạt. Trương Tiểu Thiến vì tống tiền với số lượng lớn, bị phạt 4 năm tù và nộp phạt. Đến đây câu chuyện kết thúc trọn vẹn. Các bạn đọc đến đây còn không nhấn like sao? Đón chờ nhiều câu chuyện hấp dẫn hơn. Cảm ơn các bạn đã đón xem.